Điện máy EV Quảng Ngãi nhận được sự yêu thương rất là nhiều từ những anh em khu vực Quảng Ngãi và ngày hôm nay có một anh khách hàng đến Điện máy EV Quảng Ngãi để đầu tư cho mình một cái dòng máy hàng cơ, máy hàng biến thế đến từ thương hiệu Hồng Ký. Và Hồng Ký là một trong những thương hiệu của Việt Nam nha. Và mình là người Việt, mình cũng nên ưu tiên sử dụng hàng Việt. Và Điện máy EV Quảng Ngãi chuyên cung cấp cho anh em tất cả những dòng máy chính hãng chất lượng đến từ các thương hiệu khác nhau. Anh em quan tâm thì đến với Điện máy EV Quảng Ngãi, địa chỉ là 273 đường Quang Trung. Và bên em có hỗ trợ trả góp với lãi suất thấp và lãi suất không đồng. Và anh em cứ việc đến Điện máy EV Quảng Ngãi, bên em sẽ hỗ trợ và tư vấn cho anh em mình nha. Và em đang nằm ở trục đường chính Quang Trung, giữa ngã tư Trương Quang Trọng và Phan Đình Phùng nha anh em. Và anh em quan tâm thì có thể đến với Điện máy EV Quảng Ngãi nhé.